Mời các bạn hôm nay cùng mình và khách hàng trải nghiệm về AI giải mã sức khỏe xem như thế nào nhé. Cô thấy thế nào cô? Đúng đấy. Đúng đấy, thì nó nói cái gì đúng? Có những lúc mà ví dụ như tức con thì là cái điên, nhưng mà buồn buồn thì đúng là cũng hay mất ngủ, tức lên là mất ngủ. Thế còn sức khỏe nó nói thế nó có giống sức khỏe bây giờ của cô? Đúng thế. Khác biệt là tim mạch, tim đập nhanh, là có nghĩa là phải dành một cái thời gian nghỉ ngơi hợp lý là đúng rồi. Thời gian nghỉ ngơi là cô lung tung. Chính xác, nghỉ ngơi hợp lý thì cơ thể nó mới khi là để đào thải với tự gọi là nâng cao cái chức năng của cơ thể nó, gọi là nghỉ ngơi sau một thời gian nó hoạt động quá mức kinh. Đấy, có khi có những hôm mà độ 1 giờ, hơn 1 giờ ăn cơm, thì có hôm mà hơn 2 giờ mình ngủ đấy, là cái kiểu đấy. Không gọi là gì nhỉ, giờ giấc sinh hoạt là thất thường đúng không cô? Đúng Nên là rồi. những cái đấy là mình có thể chủ động, mình chịu khó để ý đi cô ạ. Rồi.